Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn công thức làm món gà nướng muối ớt. Thì hôm nay mình nướng gà bằng lò nướng nha các bạn. Nếu như bạn nào quan tâm đến món ăn này thì các bạn hãy cùng mình vào bếp và thực hiện nha. Rồi để làm được món gà nướng muối ớt thật là thơm ngon và đẹp mắt á, thì các bạn cần chuẩn bị cho mình. Ở đây là một con gà nè. Thì gà sau khi mình đã làm sạch rồi thì mình cân lên được là con gà này là 1,2 kg. Sau khi mình làm xong mình cân lại được là 1,2 kg nha các bạn. Thì do là cái công thức này nó cũng có nhiều cái nguyên liệu, vì vậy cho nên là mình làm đến đâu mình sẽ chia sẻ chi tiết đến đó để các bạn có thể là nắm rõ từng bước cũng như là chi tiết về nguyên liệu để mình làm. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món gà nướng muối ớt này nhé. Rồi đầu tiên thì mình sẽ đi chuẩn bị nước cốt tỏi và hành. Ở đây thì mình có 2 củ hành nè và 5 tép tỏi. Bây giờ mình sẽ đi giã nát nha. Rồi ha các bạn, đây là tỏi và hành tím mình đã giã nát rồi. Bây giờ các bạn sẽ cho nước lọc vào. Và bây giờ mình cho vào đây là 4 muỗng canh nước lọc nha các bạn. Rồi mình trộn đều lên. Mình để ở đây khoảng 5-10 phút để cho nước cốt tỏi và hành á nó ra, rồi mình bỏ đi cái xác, mình không lấy cái xác để tránh cho gà của mình khi nướng nó dễ bị cháy khét đó các bạn, nên mình chỉ lấy cái nước cốt của nó thôi. Rồi mình ngâm ở đây ha. Rồi tiếp theo các bạn chuẩn bị cho mình một cái chén sạch khác để mình chuẩn bị hỗn hợp gia vị để mà mình ướp gà. Thì gà mình sẽ có 2 phần. Một phần đó là mình ướp toàn bộ gà, và một phần là mình chỉ dành riêng cho cái lớp da gà thôi. Vì vậy cho nên là hôm nay mình sẽ trộn 2 chén gia vị ướp khác nhau nha. Thì bây giờ mình chuẩn bị trước cái hỗn hợp gia vị để mình ướp tẩm hết nguyên con gà luôn. Rồi bây giờ mình cho vào đây là 1 muỗng canh, 1 muỗng canh muối tôm Tây Ninh. Đây là muối tôm. Trường hợp mà không có muối tôm thì các bạn có thể là dùng muối biển cũng được, hoặc là muối iốt cũng được, nhưng mình thấy muối tôm thì nó sẽ ngon hơn. Tiếp theo nữa là 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1/3 muỗng cà phê ngũ vị hương, nửa muỗng canh rượu. Hôm nay mình dùng rượu nếp nha. Nửa muỗng canh mật ong, không có mật ong thì thay thế bằng đường. Tiếp tục các bạn cho vào đây 1 muỗng canh dầu màu điều. Rồi đây là nước cốt tỏi và hành đó các bạn. Ở đây mình cho vào đây là 4 muỗng canh để mình ngâm, nhưng mà mình chỉ cho vào đây khoảng 2 muỗng canh thôi. Mình để lại 2 muỗng canh để mình ướp cho da gà. Rồi bây giờ mình trộn đều. Rồi bây giờ mình quay trở lại với con gà của mình nè các bạn. Thì trước khi các bạn ướp gia vị cho gà, chúng ta cần phải xăm gà. Đây mình có những cái xiên tre như thế này, mình bó lên một bó thế này đó, để mình xăm. Rồi các bạn sẽ xăm đều. Gà này nó nhỏ nhưng mà thịt nó chắc lắm các bạn ơi. Cả bên trong lẫn bên ngoài nha các bạn, mình đều xăm hết. Rồi sau khi mình đã xăm đều hết gà rồi, bây giờ mình sẽ đi ướp gia vị nha các bạn. Mình xăm như thế này thì mình ướp gia vị nó sẽ nhanh thấm hơn, và khi nướng nó sẽ thơm ngon hơn. Rồi mình cho hỗn hợp vào, xo đều. Hỗn hợp nước sốt các bạn chủ yếu là các bạn nhớ là mình sẽ massage đều ở bên trong gà, còn cái lớp da bên ngoài thì mình chỉ cần để lại một ít như thế này thôi. Đó, màu rất là đẹp luôn và rất là thơm nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ đậy kín lại và các bạn ướp trong khoảng thời gian đó là ít nhất là 1 tiếng đồng hồ. Các bạn cho vào trong ngăn mát của tủ lạnh. Còn nếu mà trường hợp mà
Nhà bạn nào mà không có mình làm mình không ăn liền á thì các bạn có thể là ướp và để tủ lạnh để qua đêm luôn cũng được. Và bây giờ mình ướp 1 tiếng đồng hồ ở trong tủ lạnh nha. Hôm nay mình ăn liền. Rồi trong thời gian mình chờ cho gà thấm gia vị, ở đây mình cũng sẽ đi chuẩn bị trước hỗn hợp gia vị để mà mình quét lên da gà trong quá trình mình nướng nha. Thì các bạn cho vào đây 1 muỗng canh dầu màu điều. Thì con gà của mình chỉ có 1,2 kg thôi, nên là mình chuẩn bị cái hỗn hợp quét ngoài da cũng vừa đủ. Còn nếu như mà gà của các bạn nặng ký hơn thì các bạn phải tăng cái lượng lên nha. Rồi 1/3 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê nước mắm. Rồi các bạn cho vào đây 2 muỗng canh nước cốt tỏi và hành. Rồi đây là tương ớt. Mình dùng tương ớt Hàn Quốc nha, để mình tạo cái màu sắc đẹp mắt cho gà. Các bạn sẽ cho vào đây 1 muỗng canh tương ớt. Rồi bây giờ các bạn sẽ trộn đều lên và các bạn để riêng sang một bên. Đây là hỗn hợp gia vị để mà mình quét lên da gà. Mình sorry các bạn nha. Thì sau khi các bạn đã cho tương ớt vào rồi thì các bạn cần phải cho thêm vào đây là nửa muỗng cà phê muối tôm. Bởi vì mình làm gà nướng muối ớt mà các bạn, nên các bạn cần phải làm cho cái món gà của mình nó có thêm một cái độ hơi mặn mặn đó, mặn mặn của muối á. Rồi bây giờ mình sẽ khuấy nè, rồi mình mới đậy kính lại, mình để sang một bên. Mình trong quá trình đó, sau khi mình nướng gà nó chín được khoảng 80% rồi thì mình sẽ quét cái hỗn hợp này lên da. Các bạn khuấy cho nó đều nha, tại vì muối tôm nè, nó cũng hạt nó hơi to đó, mình khuấy cho nó tan. Rồi bây giờ các bạn sẽ bật lò lên, các bạn để 180 độ C và để lò nóng trong khoảng thời gian là 5 phút và để chế độ có quạt để cho cái nhiệt độ hơi nóng nó có thể là tỏa đều xung quanh, rồi mình mới cho gà vào mình nướng nha. Rồi đây là gà mình đã ướp, nó đã thấm gia vị rồi. Giờ mình lấy ra. Rồi do là gà các bạn thì thường khi mình nướng á, nó rất là dễ cháy hai cái cánh nè, cũng như là chân và cổ á, cho nên là mình sẽ dùng giấy bạc mình quấn nó lại. Rồi khi lò đã nóng rồi, các bạn sẽ cho gà vào mình nướng nha. Rồi bây giờ thì các bạn sẽ chỉnh, ở đây là mình chỉnh là 180 độ C. Mình sẽ nướng hai mặt, lửa trên và lửa dưới, trong khoảng thời gian là 60 phút, tức là 1 tiếng đồng hồ. Do là con gà của mình nó cũng nhỏ, nếu mà con gà của các bạn to hơn thì có thể là 1 tiếng 20 phút. Rồi mình để chế độ có quạt luôn nha, để cho nhiệt độ nó có thể là tỏa đều. Rồi bây giờ mình sẽ căn chỉnh thời gian này. Rồi sau khoảng thời gian 1 tiếng đồng hồ mình nướng á các bạn, bây giờ thì gà của mình cũng đã chín rồi, nhưng mà mình vẫn chưa quét cái sốt lên cái lớp da nha, cho nên gà của mình nó sẽ chưa có đẹp mắt lắm. Thì sau khi mà các bạn nướng chín rồi, các bạn nhớ là để hở, để hé cửa thế này đó, các bạn cho một cái que như thế này, đũa hay gì đó, để cho nó bớt nóng rồi mình mới lấy ra nha, để tránh bị phỏng. Rồi mình để hé cửa khoảng 5 phút. Bây giờ thì mình có thể là lấy ra để mình quét cái sốt nha các bạn. Wow, thơm quá. Rồi bây giờ các bạn sẽ gỡ hết những cái miếng giấy bạc này ra. Mình vẫn chưa có nướng xong nha các bạn, mình còn quét cái sốt rồi mình nướng lại.
Bây giờ các bạn sẽ quét cái nước sốt lên. Rồi sau khi các bạn đã quét cái nước sốt lên cái lớp da như thế này, bây giờ thì các bạn sẽ cho lại vào trong lò nướng. Các bạn nướng thêm khoảng thời gian là 20 phút. Thì các bạn cũng để lửa trên và lửa dưới nha. Các bạn nướng có chế độ có quạt. Rồi mình nướng nhiệt độ là 180 độ luôn, 180 độ C các bạn, 20 phút. Rồi gà sau khi mà các bạn đã nướng chín xong rồi, bây giờ thì mình sẽ rắc ớt khô lên. Thì do là mình không có ăn cay được, cho nên là mình sẽ không có cho cái loại mà ớt khô này nha các bạn. Mình chỉ cho cái loại mà ớt khô Hàn Quốc á, cái loại không cay. Giờ mình rắc lên. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món gà nướng muối ớt ha các bạn, rất là thơm ngon và đẹp mắt luôn. Mình đã cắt gà ra nè. Đó. Thì món này mình sẽ ăn kèm với dưa leo nè, rồi với rau răm cũng như là muối ớt chanh. Về công thức làm muối ớt chanh thì các bạn có thể là xem lại ở video cũ nha, mình cũng đã chia sẻ rồi. Đó, khi nào ăn thì các bạn cứ vắt chanh vào. Rất là ngon luôn các bạn ơi, rất là thơm ha, màu sắc rất là đẹp luôn. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công với công thức làm món gà nướng muối ớt. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích, đừng quên like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món gà nướng muối ớt này nhé. Một lần nữa chúc các bạn thành công và ngon miệng. Hẹn gặp lại các bạn vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye. Rồi đây là thành phẩm của chúng ta, đây là món gà nướng muối ớt, rất là ngon luôn các bạn ơi. Có ai nhìn thấy món gà nướng của mình ứa nước miếng không? Rồi đây là muối ớt nè, muối ớt chanh. Khi nào ăn thì các bạn sẽ vắt nước cốt chanh vào. Rồi mình mời các bạn cùng mình thưởng thức nha. Thì món gà nướng muối ớt á, để biết có đạt hay không á, thì các bạn sẽ thấy là màu sắc nè, đẹp nè. Đó. Và đặc biệt đó là gà mình nướng á, với cái thời gian á, là có thể là 1 tiếng đến 1 tiếng 20 phút, nhưng mà gà của mình nó không có bị khô, nó vẫn mềm thịt ở bên trong. Và đặc biệt đó là mình nướng bằng gà thả vườn các bạn, thì nó sẽ dai ngon hơn là so với gà công nghiệp nha. Rồi mình mời các bạn ha các bạn. Giờ mình sẽ ăn thử cái đùi nè. Rồi mình chấm vào cái muối ớt. Đây là các bạn, cái vẫn còn tứa cái nước ra luôn á, bên trong rất là mềm, ngọt thịt. Cái lớp ngoài da thì nó mặn mặn, cay cay, nhưng mà nó mặn nhưng mà nó có cái hậu ngọt nha các bạn, không phải là mặn lè đâu. Rất là ngon luôn. Bởi vì các bạn hãy thử là thay thế muối biển nè, thay thế bằng cái muối tôm giống như của mình đi, muối tôm Tây Ninh á, rất là ngon. Hoặc là muối tôm bình thường cũng được. Gà ngon quá các bạn ơi. Rồi mình thử thêm miếng này nữa ha. Đó, mình sẽ phép ăn bằng tay nha. Đó các bạn thấy không? Thịt gà nè, ở bên trong nè, dai mềm, trắng tươi luôn. Đó, nó vẫn còn hơi ướt ướt luôn các bạn, nó không có quá khô. Đó, ngon chưa? Mình xé cho các bạn xem thôi nha. Đó các bạn, rất là ngon.